quang, anh quay cái sức quay vòng vòng đó. À, hoàng hôn trên làng bè Miễu Hưng trên dòng Mê Công nha các bạn. So good. Các bạn nào có chung niềm đam mê sông nước thì giác ba lô và điểm danh nha. Rất đẹp các bạn. Đây, cùng nhau trải nghiệm nha các bạn.